nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên trong lành, những địa điểm du lịch yên bình, hoang sơ mà còn nổi danh với cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam, cầu Thị Nại. Với chiều dài gần 7 km, tổng cộng 54 nhịp, cầu Thị Nại nối liền giữa thành phố Quy Nhơn và Nhơn Hội, một khu kinh tế sầm uất. Cây cầu này nằm cách thành phố Quy Nhơn khoảng 3 km về phía đông nam. Cầu Thị Nại được khởi công năm 2002 và khánh thành năm 2006, được coi là cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam.